Hôm nay mình sẽ kể cho các bạn câu chuyện về ngày lễ tốt nghiệp tiến sĩ của mình tại Mỹ. Một buổi lễ tốt nghiệp muộn tới 3 năm sau ngày nhận bằng và 4 bài học mình đã học được trên hành trình này. Năm 2019, mình vừa làm việc toàn thời gian, vừa nuôi con nhỏ, vừa viết luận án và vừa tìm cơ hội nghiên cứu sau tốt nghiệp tại Mỹ. Động lực của mình khi ấy là hình ảnh một ngày nào đó mình sẽ được bước lên bục nhận bằng, được giáo sư hướng dẫn của mình choàng tấm khăn lên cổ và bắt tay nói: "Giờ em đã là một đồng nghiệp của tôi." Vậy nhưng đại dịch ập đến. Mình phải chuyển sang làm tại nhà. Con cũng không được đi nhà trẻ. Mọi vị trí công việc mình từng nộp đều bị hủy hết. Và tất nhiên, lễ tốt nghiệp trong mơ cũng không còn. In recognition of your completion of academic requirements of the highest order, and by virtue of the authority vested in me by the Board of Trustees, I confer upon each of you the doctoral degree. Một phần trong mình cảm thấy thất vọng, nhưng phần khác cũng cảm thấy nhẹ nhõm, vì mình không còn phải đắn đo với quy định có nên mua bộ lễ phục nữa hay không. Bộ lễ phục tốt nghiệp được may đo với giá xấp xỉ 1.000 đô sau thuế, một khoản tiền khổng lồ đối với mình ở thời điểm đó. Thêm nữa, mọi người luôn nói nếu trở thành giáo sư đại học thì mới nên mua lễ phục, vì còn có cơ hội mặc lại sau này, không được mặc lễ phục, khiến cho đâu đó trong mình lo lắng. Liệu đây có phải là điềm báo rằng mình sẽ không bao giờ đạt được ước mơ trở thành giáo sư đại học? Điều này dẫn đến bài học đầu tiên của mình: đừng nên bi quan. Khi bi quan, trong đầu mình sẽ có rất nhiều suy nghĩ tiêu cực, dẫn đến nhụt chí và tự biến những điềm báo xấu thành hiện thực. Sau gần 2 năm nỗ lực cố gắng, nhiều lần tưởng bỏ cuộc tới nơi, cuối cùng vào giữa năm 2021, mình có công việc trong mơ, trở thành phó giáo sư bậc 1 tại một trường nghiên cứu hàng đầu tại Mỹ. Lúc này, mình đã có điều kiện tài chính để mua lễ phục, cũng như khát khao có trải nghiệm tốt nghiệp tiến sĩ để sau này mình có thể làm lễ tốt nghiệp cho chính học viên của mình. Tuy vậy, mình đợi mãi 1 năm, rồi 2 năm, mà nhà trường vẫn chưa tổ chức lễ tốt nghiệp bù lại cho những cựu sinh viên ra trường vào đại dịch như lời hứa ban đầu. Bởi vậy, mình nhận ra bài học thứ hai: đừng chờ người khác hiện thực hóa ước mơ cho mình. Nếu phụ thuộc vào một ai khác hay yếu tố nào khác bên ngoài, bạn có thể sẽ phải chờ rất lâu hoặc sẽ không bao giờ đạt được điều mình muốn. Bởi vậy, cách tốt nhất là tự tạo ra cơ hội cho mình. Cuối năm 2022, mình liên hệ giáo sư hướng dẫn và đề đạt mong muốn tự tổ chức một buổi lễ tốt nghiệp đơn giản ở trường cũ. Thầy mình đã không còn ở thành phố đó nữa, nhưng thầy rất ủng hộ ý tưởng của mình và sẵn sàng lái xe 6 tiếng cả đi lẫn về để chỉ đeo khăn tốt nghiệp cho mình. Mình thực sự cảm động muốn khóc. Thầy mình thực sự là một người cực kỳ tuyệt vời. Tháng 3 năm 2023, mình sắp xếp một chuyến đi từ bờ Tây Nam sang bờ Đông Bắc nước Mỹ cho cả gia đình mình cùng tham gia lễ tốt nghiệp. Chồng mình, con mình và ba mẹ mình đi theo mình trong suốt cả hành trình. Hành trình này giúp mình nhận ra điều thứ ba: niềm vui sẽ nhân đôi nếu được chia sẻ với những người thân yêu. Bạn biết đấy, mình là một đứa cực kỳ hướng nội và mình không thích sự chú ý một chút nào. Bởi vậy, ngày bảo vệ luận án tốt nghiệp, mình đã kiên quyết không mời một ai đến tham dự, mà chỉ âm thầm chuẩn bị, trình bày và phản biện với hội đồng. Chỉ đến khi nhận được kết quả tích cực rồi, mình mới gọi điện báo về cho gia đình mình lần đầu tiên. Ở thời điểm đó, mình cảm thấy thoải mái trong sự riêng tư tuyệt đối, thậm chí thoải mái trong nỗi cô đơn thường trực. Nhưng chuyến đi với gia đình khiến mình yêu hơn hành trình cùng nhau về tới đích. Jean Nguyen, PhD in Educational Leadership and Comparative and International Education, Major and Hooding Professor, Dr. Kai Shaft.
Hôm vừa rồi, mình nhìn sâu vào bức hình này và chợt nghĩ, ba mẹ ơi, đứa con gái nhỏ của ba mẹ, lớn lên trong điều kiện không quá đủ đầy, nhưng với tình yêu và sự ủng hộ của ba mẹ, con đã làm được kỳ tích. Suy nghĩ này đưa mình tới bài học thứ 4. Bạn có thể không ở vạch đích, nhưng vẫn có thể về đích. Mình muốn đi du học từ nhỏ, nhưng phải đến năm 25 tuổi mình mới được thực hiện ước mơ này. Trong nhiều năm đi học vừa làm thêm từ sáng tới tối, cả trong năm học lẫn trong những tháng nghỉ hè để trang trải chi phí sau học bổng. Rất nhiều người đã từng khuyên mình từ bỏ. Ngày nhận bằng tiến sĩ, mình đã 30 tuổi, có chồng, có con nhỏ và mới bắt đầu sự nghiệp hiện tại. Mình chưa một ngày nào hối hận về hành trình đã qua của mình. Mỗi khó khăn mình trải qua đều dạy cho mình một bài học hữu ích. Mọi điều từng xảy ra đều có lý do của nó. Khoảng cách của mọi người tới vạch đích có thể khác nhau, nhưng không sao cả. Với cự ly ngắn, ta sẽ chạy nhanh. Với cự ly xa, ta sẽ chạy bền. Người quyết tâm sẽ luôn về được tới đích. Từ tận đáy lòng mình muốn nói lời cảm ơn tới tất cả các bạn đã theo dõi mình trong suốt những năm vừa qua. Điều tốt đẹp nhất vẫn còn ở phía trước, cho mình, cho bạn và cho tất cả chúng ta. Daddy? Yeah. Go. Okay, come on. Okay. Come on, Daddy. Go. I'm holding the camera. Go. I follow you. My hair cold, Daddy. Yeah. Why is it cold? Can I touch the stove? Touch the stove. Touch it. Ôi, tuyết tuyết rơi, chơi chơi lạnh không chơi đêm.